Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa lễ Tết sắp tới, Hana sẽ chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn những món tráng miệng vừa ngon vừa đẹp mắt cho bữa tiệc gia đình của mình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những món tráng miệng mới lạ, nhớ theo dõi Hana vào thứ Ba và thứ Sáu để mình cùng làm những món tráng miệng này nhé. Để làm món tráng miệng rau câu này, trước tiên mình sẽ cho vào son 900ml nước. Phần rau câu dẻo thì Hana sử dụng 5g. Rau câu giòn thì mình sẽ dùng là 8g. Cho rau câu vào son, vừa cho vừa khuấy để tránh rau câu bị đóng cục. Và mình ngâm khoảng 30 phút cho rau câu nở. Đây là cách lấy màu xanh từ lá dứa Hana thường làm mỗi khi đổ rau câu. 50g lá dứa, sau khi rửa thật sạch, mình sẽ đem đi cắt nhỏ và cho vào cối xay sinh tố một nửa. Thêm vào 200ml nước ấm, mình sẽ đem xay nhuyễn và lọc qua rây. Khi lọc xong thì cho hết phần nước lá dứa này trở lại cối xay và cho phần lá dứa còn lại vào, tiếp tục xay lần 2. Mình xay 2 lần như vậy thì màu xanh lá dứa sẽ đậm và đẹp hơn. Để giữ màu xanh lá dứa, khi lọc nước lá dứa xong, cô bác, anh chị và các bạn cho vào 1 muỗng cà phê đường cát và khuấy đều lên. Tiếp theo, mình sẽ đi chuẩn bị phần màu nâu. Hana dùng 5g bột cà phê hòa tan, 1 muỗng canh đường cát và 100ml nước nóng khuấy đều để qua một bên. Sau 30 phút, mình sẽ đem nấu phần rau câu. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy lên để tránh bị khét ở đáy. Đậy nắp lại, nấu cho tới khi rau câu gần sôi. Thỉnh thoảng cũng nhớ dỡ nắp ra khuấy đều rau câu. Và khi rau câu gần sôi thì nhớ canh lửa, kẻo bị trào ra khỏi bếp. Khi rau câu sôi thì mình tiếp tục nấu thêm 5 phút nữa để cho rau câu được tan hoàn toàn. Sau 5 phút, thêm vào 100g đường cát, 1/2 muỗng canh vani, khuấy đều và nấu cho đường tan hoàn toàn và rau câu sôi trở lại. Nếu có bọt thì mình nhớ hớt cho sạch để rau câu của mình được đẹp mịn hơn. Vì Hana chỉ có một cái khuôn bánh nên mình sẽ pha rau câu cho một khuôn. Phần rau câu màu trắng mình sẽ dùng 150g nước rau câu, 35g nước cốt dừa, 35g sữa đặc và 35g kem sữa. Đây là loại kem sữa Hana thường dùng. Cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng bất cứ loại nào mình có hoặc thay thế hoàn toàn bằng nước cốt dừa. Nấu cho rau câu sôi trở lại và lọc qua rây. Rau câu còn lại chưa làm thì mình nhớ giữ ấm trên bếp với lửa nhỏ nhất. Khi khuấy rau câu nguội, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ đừng khuấy vòng tròn, mình dễ tạo màng. Mình chỉ cần múc rau câu đổ từ dưới lên trên là được. Để làm màu nâu, Hana sử dụng 50g nước cà phê và 100g nước rau câu nóng. Màu xanh thì mình cũng dùng 50g nước lá dứa và 100g nước rau câu nóng. Để rau câu nguội, mình cũng múc đổ rau câu giống như Hana chia sẻ. Để biết độ nguội của rau câu đạt hay không, mình cũng múc tất cả các màu xen kẽ với nhau. Nếu các màu không hòa lẫn vào nhau là độ nguội rau câu đã đạt. Bây giờ mình bắt đầu đi làm. Với liều lượng rau câu này, mình sẽ đổ được 6 khuôn nhỏ, mỗi khuôn có đường kính là 7cm. Hôm nay, Hana sẽ sử dụng ca đổ rau câu 5 ngăn. Ca này cô bác, anh chị và các bạn mua trên mạng. Mình mua 5 ngăn thì tốt hơn, vì sau này mình có thể đổ được nhiều màu. Màu xanh thì Hana sẽ cho vào 1 ngăn,
màu trắng 2 ngăn, màu nâu 1 ngăn. Mình xen kẽ các màu với nhau. Màu nâu thì Hana để giữa hai màu trắng với nhau. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có cái ca dài, mình có thể dùng muỗng múc rau câu đổ vào. Rau câu thì mình đừng múc đầy quá, mình đổ cách miệng khuôn 0,5 cm. Và từ từ cho phần rau câu này vào mỗi khuôn bánh. Làm như vậy cho tới khi đầy khuôn. Sau khi đổ rau câu xong, mình để cho rau câu thật nguội và cho vào tủ lạnh ít nhất là 30 phút hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có cái khuôn 5 ngăn, mình có thể dùng muỗng múc và đổ xen kẽ các màu với nhau. Hoặc là mình dùng một cái chai nhỏ cắt hở phần phía trên, cho xen kẽ các màu vào. Nhưng mà mình nhớ màu trắng lúc nào cũng nhiều hơn hai màu còn lại. Với ca đổ 5 ngăn, ở lần này Hana sẽ cho màu xanh giữa hai ngăn màu trắng. Và mình cũng để nguội và cho vào tủ lạnh cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Đây là khuôn bánh Hana đổ hoàn toàn bằng ca 5 ngăn và màu đen ở giữa hai màu trắng. Còn đây là khuôn bánh mà mình đổ 3 loại, vừa bằng tay, vừa bằng chai và vừa bằng ca 5 ngăn. Cô bác, anh chị và các bạn có thể phân biệt được cái nào mình đổ bằng cách nào không? Vậy là mình có thêm một món rau câu vừa ngon vừa đẹp mắt cho gia đình của mình vào bữa tiệc cuối năm hoặc là đầu năm mới. Phần rau câu thì có màu sắc và hoa văn rất là bắt mắt, vị ngọt vừa phải, ăn vừa giòn giòn vừa dai dai. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.